Sửa chữa thay thế thiết bị trên lưới điện không cần cắt điện hay còn gọi là sửa chữa điện nóng hotline sắp sửa được đưa vào ứng dụng ở Quảng Ngãi. Thông thường khi có sự cố trên lưới điện thì những công nhân ngành điện chờ cắt điện mới thực hiện thao tác sửa chữa thay thế thiết bị. Còn với công nghệ sửa chữa hotline thì việc sửa chữa sẽ được thực hiện trên đường dây đang mang điện. Thời gian mất điện do sửa chữa đã được giảm tối đa, tránh gây mất điện cho khách hàng. Đây là công nghệ mới được áp dụng trong việc quản lý vận hành lưới điện của Công ty Điện lực Quảng Ngãi. Trong tháng 3 2018 sẽ chính thức thực hiện công tác sửa chữa nóng lưới điện cho các công tác thay cách điện đường dây, thay chống sắt van, thay cầu chì, thay máy cát, thay xà, thay cột và thực hiện cái đấu nối lưới điện. Điều đó sẽ làm giảm số lần cắt điện và thời gian mất điện của khách hàng. Để thực hiện thao tác sửa chữa điện hotline, 9 công nhân của đội hotline thuộc Công ty Điện lực Quảng Ngãi đã được tập huấn từ nhiều tháng trước tại thành phố Hồ Chí Minh. Các kỹ năng thao tác, bảo quản phương tiện, dụng cụ hotline được đảm bảo hiệu quả, an toàn cao nhất và đặc biệt là tất cả phải cách điện. Kỹ thuật của công nhân phải thành thạo để đảm bảo an toàn cho người trực